Bạn vẫn nghĩ mơ thấy chuột là xui, nên tỉnh dậy chỉ lo bấm xem con số để đánh, xong quên luôn phần quan trọng hơn cả con số. Đó là con chuột đang chỉ thẳng vào một chỗ hở cụ thể trong tiền bạc, hoặc trong một mối quan hệ mà bạn chưa nhận ra. Vậy rốt cuộc khi con chuột chui vào giấc mơ của bạn, nó đang muốn nói điều gì? Và trong 14 tình huống phổ biến nhất mà người xem hay gặp, tình huống nào là điềm lành? Tình huống nào là lời cảnh báo cần phải để tâm ngay từ hôm nay? Đến cuối video, mật mã mệnh số sẽ chỉ cho bạn cách hóa giải, chỉ bằng vài vật dụng có sẵn trong nhà, kèm một lịch trình cụ thể trong 7 ngày, để bạn biết chính xác ngày nào cần làm gì. Nói một cách ngắn gọn, giấc mơ về chuột trong dân gian thường gắn liền với hình ảnh tiểu nhân, hao hụt, phiền nhiễu vặt vãnh, hoặc một nỗi lo âm thầm mà bạn chưa gọi tên được. Nhưng điều thú vị là chuột không phải lúc nào cũng mang nghĩa xấu. Có lúc nó lại báo hiệu một cơ hội tiền bạc nhỏ đang le lói, một khởi đầu mới còn non nớt, hoặc đơn giản là một vấn đề cần được xử lý trước khi nó kịp phình to thành chuyện lớn. Và để hiểu rõ giấc mơ của bạn đang thuộc nhóm nào, chúng ta sẽ đi vào từng trường hợp cụ thể, bắt đầu từ nhóm khiến nhiều người rùng mình nhất, đó là chuột cắn. Khi bạn mơ thấy mình bị chuột cắn, đây là dấu hiệu rõ ràng nhất của việc bạn đang bị tổn thương một cách âm thầm. Có thể là bị ai đó làm khó, nói xấu sau lưng, hoặc đơn giản là bị hao tổn năng lượng mà không nhận ra nguyên nhân. Trong công việc, điều này thường ứng với việc có người đang cạnh tranh không lành mạnh với bạn. Trong tình cảm, đó có thể là một hiểu lầm nhỏ nhưng dai dẳng, cứ lặp đi lặp lại mãi không dứt. Nếu vết cắn đó xuất hiện ở tay, ý nghĩa sẽ thu hẹp lại vào chuyện hành động và công việc, ám chỉ việc bạn đang làm bị cản trở, bị tranh giành, hoặc bị người khác nhúng tay vào, ví dụ như bị kéo dài tiến độ, bị giành công, hay bị soi mói lỗi lầm. Còn nếu chuột cắn vào chân, hãy để ý đến những bước đi và quyết định sắp tới của mình, đặc biệt là chuyện đi lại, ký kết hợp đồng hay đầu tư, bởi giấc mơ đang nhắc bạn chậm lại một nhịp trước khi bước tiếp. Và khi vết cắn ấy chảy máu, nghĩa là vấn đề không còn nhỏ nữa, nó đã để lại một tổn thương thật sự, có thể là hao hụt rõ rệt về tiền bạc, hoặc một vết thương lòng đến từ chính người thân quen của bạn. Số tham khảo cho nhóm chuột cắn thông thường là 14 và 41, còn khi vết cắn có chảy máu thì người xưa hay nhắc đến 15 và 78. Để thấy rõ hơn giấc mơ này vận vào đời sống như thế nào, hãy nghe qua hai câu chuyện có thật. Anh Phước, 35 tuổi, ở Tây Ninh, từng mơ thấy chuột cắn tay, đúng vào tuần chuẩn bị ký một hợp đồng làm ăn quan trọng. Thay vì ký ngay, anh xin thêm 2 ngày để rà soát lại các điều khoản. Và kết quả là anh phát hiện ra một điều khoản phạt rất nặng nếu chậm tiến độ. Nhờ vậy mà tránh được một khoản lỗ lớn. Trong khi đó, chị Hạnh, 29 tuổi, ở Hà Nam, lại mơ thấy nhiều chuột chạy vào nhà, nhưng bỏ qua vì nghĩ đó chỉ là giấc mơ linh tinh. Vài ngày sau, trong nhà liên tục phát sinh những chuyện lặt vặt, nào là mất đồ nhỏ, cãi nhau vì tiền điện nước, rồi con cái ốm đúng lúc bận rộn nhất. Chị bảo nếu lúc đó chịu khó dọn dẹp lại sinh hoạt sớm hơn, thì có lẽ mọi thứ đã nhẹ nhàng hơn nhiều. Nếu như nhóm chuột cắn là lời cảnh báo về những tổn thương đang diễn ra, thì nhóm chuột con, chuột mới đẻ lại kể một câu chuyện khác, nhẹ nhàng hơn nhưng không kém phần đáng chú ý. Mơ thấy chuột con thường báo hiệu có những phiền toái nhỏ đang mới hình thành, hoặc một khởi đầu còn non nớt, chưa ổn định. Còn khi mơ thấy chuột mới đẻ, ý nghĩa lại rộng hơn một chút, vừa có thể là vấn đề mới vừa nhen nhóm, vừa có thể là tín hiệu của một chu kỳ mới, một ý tưởng mới, hay một nguồn tiền nhỏ vừa bắt đầu xuất hiện trong đời sống của bạn. Ngược lại, nếu bạn mơ thấy chuột con chết, đó là dấu hiệu một phiền toái nhỏ sắp được chấm dứt. Còn nếu giấc mơ hiện ra cả một đàn chuột con, nghĩa là nhiều vấn đề nhỏ đang cùng lúc kéo đến, tuy không quá nghiêm trọng, nhưng đủ khiến bạn mệt mỏi vì phải xử lý dồn dập. Với nhóm này, số tham khảo lần lượt là 10 và 01 cho chuột con, 11 và 44 cho chuột mới đẻ, 13 và 31 cho chuột con chết, còn đàn chuột con thì gắn với 26 và 62.
Chị Thúy Han, 28 tuổi, ở Đồng Tháp, từng mơ thấy cả một đàn chuột con. Đúng lúc chị đang ôm đồm quá nhiều việc lặt vặt trong công việc. Sau khi chia nhỏ từng đầu việc ra để xử lý dần, chị cảm thấy áp lực giảm hẳn. Còn anh Hữu Thành, 42 tuổi, ở Quảng Nam, lại mơ thấy chuột con chết. Và đúng như dự đoán, một vấn đề nhỏ trong nhà đã kéo dài suốt nhiều tuần, cuối cùng cũng được giải quyết ổn thỏa khi anh chủ động đứng ra dàn xếp. Câu chuyện chưa dừng lại ở đó, bởi có một nhóm giấc mơ khác lại xoáy sâu vào chính ngôi nhà và túi tiền của bạn. Đó là khi số lượng chuột trong mơ trở nên đông đảo, hoặc chúng tràn thẳng vào không gian sống. Mơ thấy nhiều chuột cùng lúc thường báo hiệu môi trường xung quanh bạn đang không sạch sẽ về mặt năng lượng hoặc các mối quan hệ. Nhà cửa có những chuyện lặt vặt dai dẳng, còn công việc thì rối ren vì có quá nhiều người xen vào. Khi giấc mơ cụ thể hóa thành hình ảnh chuột chạy vào nhà, đó là tín hiệu của tin tức bất ngờ, người lạ hoặc một chuyện gì đó len lỏi vào đời sống của bạn mà bạn chưa kịp đề phòng. Đặc biệt cần chú ý những khoản tiền ra vào bất thường. Nếu chuột xuất hiện ngay trong gian bếp, ý nghĩa sẽ gắn chặt với chuyện ăn ở, chi tiêu và nếp sinh hoạt trong nhà. Nhắc bạn nên rà soát lại các khoản chi tiêu hàng ngày. Còn khi chuột cắn phá đồ đạc trong giấc mơ, đó là dấu hiệu tài sản, ý tưởng hoặc thứ gì đó bạn đang gìn giữ có nguy cơ bị xâm phạm, có thể là bị đồng nghiệp ăn theo công sức hoặc kế hoạch gia đình bị xáo trộn. Số tham khảo cho nhiều chuột là 02 và 20. Chuột chạy vào nhà là 18 và 81. Chuột vào bếp là 26 và 62. Còn chuột cắn phá đồ đạc là 55 và 30. Chị Hoài Thu, 33 tuổi, ở Ninh Bình, từng mơ thấy nhiều chuột chạy khắp nhà. Và sau khi tỉnh dậy, chị quyết định kiểm tra lại các khoản chi tiêu của gia đình thì phát hiện ra mình đang bị hao tiền lặt vặt nhiều hơn tưởng tượng mỗi tháng. Còn anh Bảo Nam, 39 tuổi, ở Bình Dương, mơ thấy chuột cắn phá đồ đạc. Và chỉ vài ngày sau, anh phát hiện một đồng nghiệp đã sử dụng ý tưởng của mình trong một cuộc họp quan trọng. Từ đó anh bắt đầu cẩn trọng hơn trong việc lưu giữ bằng chứng cho công sức của bản thân. Nhưng không phải lúc nào con chuột trong giấc mơ cũng ở thế chủ động gây rối, bởi có cả một nhóm giấc mơ cho thấy chính bạn mới là người nắm quyền kiểm soát. Khi bạn mơ thấy mình bắt chuột, đó là dấu hiệu bạn đang chủ động xử lý rắc rối hoặc sắp nắm được điểm yếu của vấn đề đang gặp phải trong công việc, thể hiện qua khả năng phát hiện lỗi và xử lý tình huống nhanh nhạy. Nếu giấc mơ đi xa hơn, cho thấy bạn bắt được nhiều chuột cùng lúc, đó là tín hiệu bạn đang dần kiểm soát được nhiều vấn đề một lúc. Công việc dọn được sự lộn xộn, tiền bạc cũng được giữ chắc hơn. Còn khi giấc mơ kết thúc bằng hình ảnh chuột chết, điều đó báo hiệu một phiền toái, một kẻ gây rối hay một vấn đề tồn đọng lâu ngày sắp đi đến hồi kết. Về màu sắc, chuột đen trong giấc mơ thường gắn với năng lượng lo lắng, nghi ngờ hoặc bóng dáng tiểu nhân rõ nét hơn, nhắc bạn đừng vội tin ai đó quá nhanh. Trong khi đó, mơ thấy chuột trắng lại mang tính chất nhẹ nhàng hơn, ít nguy hiểm hơn so với chuột đen, nhưng vẫn là lời nhắc về một điều nhỏ mà bạn đang có xu hướng bỏ qua. Số tham khảo lần lượt là 24 và 42 cho bắt chuột, 90 cho bắt được nhiều chuột, 13, 31, 48 và 63 cho chuột chết, 12 và 41 cho chuột đen, còn 04 và 56 dành cho chuột trắng. Anh Nam Khải, 42 tuổi, ở Đồng Tháp, từng mơ thấy chuột trắng và thay vì chỉ chăm chăm vào con số may mắn, anh để ý kỹ hơn đến công việc xung quanh mình. Và đúng tuần đó có một đồng nghiệp chủ động giúp anh xử lý một việc tưởng như đã bế tắc. Anh nói giấc mơ đã giúp anh nhận ra mình đang quá căng thẳng và cần mở lòng hơn với người xung quanh. Còn anh Quang Vinh, 45 tuổi, ở Phú Thọ, mơ thấy chuột chết và ngay sau đó một mối quan hệ công việc từng gây rối kéo dài bỗng nhiên tự chấm dứt, giúp anh nhẹ nhõm hẳn. Sau khi nghe qua cả 4 nhóm giấc mơ này, có lẽ bạn đã nhận ra một điểm chung xuyên suốt. Đó là con chuột trong giấc mơ hiếm khi báo hiệu một biến cố lớn ập đến ngay lập tức, mà nó thường là lời nhắc về những thứ nhỏ đang âm thầm tích tụ,
Có thể là một người đang lặng lẽ hút cạn năng lượng của bạn. Một vấn đề tưởng chừng vặt vãnh, nhưng lặp lại quá nhiều lần. Hoặc một chỗ hở nào đó trong tiền bạc, công việc, hay chính ngôi nhà của bạn mà bạn chưa kịp để ý. Và theo quan sát dân gian, 3 nhóm người thường xuyên gặp giấc mơ này nhất chính là những người đang chịu áp lực nhỏ liên tục. Dù không có cú sốc lớn nào rõ ràng, những người đang sống trong môi trường cạnh tranh, khiến giấc mơ phản chiếu hình ảnh tiểu nhân và sự so đo. Và cuối cùng là những người đang có một khoản tiền bạc bị hở, hao hụt từng chút một, mà nếu không để ý, sẽ khó nhận ra cho đến khi đã muộn. Vậy khi đã hiểu rõ giấc mơ của mình đang cảnh báo điều gì, việc tiếp theo cần làm chính là hóa giải nó một cách cụ thể. Không phải bằng những nghi thức cầu kỳ, mà bằng những hành động thiết thực ngay trong đời sống hàng ngày. Về mặt phong thủy, người xưa thường dùng một túi tỏi khô nhỏ, đặt ở góc khuất trong nhà và thay định kỳ, để tạo cảm giác xua tan tạp khí, đặc biệt hợp với những ai mơ thấy chuột cắn hoặc nhiều chuột. Trầm hương cũng là một lựa chọn quen thuộc, giúp làm sạch không gian và giảm bớt cảm giác nặng nề, bồn chồn sau giấc mơ. Nếu bạn hay mơ thấy chuột lặp đi lặp lại nhiều lần, một chiếc bùa bình an nhỏ để trong ví hoặc trên bàn làm việc cũng giúp tâm lý vững vàng hơn. Với những ai mơ thấy chuột cắn phá đồ đạc, một hũ gạo nhỏ sạch sẽ đặt ở nơi kín đáo, mang ý nghĩa giữ của, giữ lộc. Còn sỏi trắng hay đá thạch anh trắng, đặt ở góc bàn hoặc đầu giường, sẽ giúp không gian bớt u ám. Bên cạnh đó, đừng quên những việc đơn giản mà hiệu quả, như dọn sạch chỗ ngủ và góc bếp, đổ rác và khử mùi để nhà cửa thông thoáng hơn, tránh bàn chuyện tiền bạc lớn hay dễ gây tranh cãi. Ngay ngày hôm sau khi mơ, và nếu giấc mơ cứ lặp lại nhiều lần, hãy nhìn lại xem mối quan hệ nào đang khiến bạn mệt mỏi nhất, bởi rất có thể đó chính là con chuột thật sự trong đời sống của bạn. Để việc hóa giải thực sự có tác dụng, bạn có thể áp dụng trong vòng 7 ngày kể từ khi mơ. Ngày đầu tiên, hãy kiểm tra ngay một việc nhỏ đang tồn đọng. Đừng bỏ qua chỉ vì nó có vẻ không đáng kể. Ngày thứ hai, dọn dẹp lại chỗ làm, chỗ ngủ hoặc góc bếp, để không gian sống thông thoáng hơn. Ngày thứ ba, rà soát lại tiền bạc, giấy tờ và công việc đang có chỗ hở, vì giấc mơ chuột thường nhắc đến chuyện hao hụt. Ngày thứ tư, hạn chế kể chuyện riêng tư cho những người không thực sự cần biết, để cắt bớt năng lượng tiêu cực từ lời nói của người khác. Ngày thứ năm, cố gắng xử lý dứt điểm một việc nhỏ đang kéo dài, vì chỉ cần xong một việc thôi, cũng đủ giúp tâm trạng nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Ngày thứ 6, quan sát xem mối quan hệ nào đang khiến bạn mệt mỏi nhất trong thời gian gần đây. Ngày thứ 7, hãy nhìn lại xem mình đã dọn dẹp được bao nhiêu chuyện nhỏ. Nếu cảm thấy đầu óc nhẹ nhàng hơn hẳn, thì giấc mơ đã hoàn thành đúng vai trò nhắc nhở của nó. Tóm lại, nếu gần đây bạn cũng vừa mơ thấy chuột, đừng giữ riêng cho mình. Hãy để lại bình luận đúng 3 chi tiết. Con chuột trong mơ màu gì? Nó đang làm gì? Và nếu bạn bị cắn thì vết cắn ở đâu? Kênh sẽ tách riêng từng trường hợp để luận giải sâu hơn cho chính giấc mơ của bạn và gợi ý thêm con số phù hợp ngay trong phần bình luận. Đừng quên like, share và nhấn chuông đăng ký kênh Mật mã Mệnh số để không bỏ lỡ những video giải mộng tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.